Xin chào các bạn đang đón xem video về Lên Đô Thị. Trung Quốc là quốc gia rộng lớn và đông dân thứ hai trên thế giới. Theo ước tính của World Population Review, một tổ chức độc lập về điều tra dân số và nhân khẩu học có trụ sở tại Mỹ, dân số Ấn Độ tính đến cuối năm 2022 là 1,417 tỷ, cao hơn 5 triệu so với dân số Trung Quốc. Bởi vậy, những thành phố lớn của quốc gia này sẽ vô cùng phát triển là điều tất yếu. Nhưng chúng phát triển như thế nào và xa hoa ra sao? Thì mời các bạn đến với video top 10 thành phố giàu có nhất Trung Quốc hôm nay của chúng tôi để cùng tìm hiểu. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh đồng hành cùng chúng tôi trong mỗi hành trình. Xếp ở vị trí thứ 10, thành phố Hàng Châu với GDP 247 tỷ đô la Mỹ. Thành phố Hàng Châu, một trung tâm công nghệ và là nơi đặt trụ sở của hãng thương mại điện tử Alibaba, được Tổ chức Nghiên cứu Kinh tế Economic Intelligence Unit đánh giá là địa phương có tiềm năng tăng trưởng kinh tế lớn nhất Trung Quốc trong những năm tới. Ngoài là một trung tâm công nghệ, thì người Trung Quốc cũng có câu trên có thiên đàng, dưới có tô hàng, ám chỉ vẻ đẹp tuyệt đỉnh của vùng Tô Châu và Hàng Châu. Hàng Châu nằm ở đồng bằng châu thổ sông Trường Giang, là thủ phủ của tỉnh Chiết Giang, cách Thượng Hải 180 km về phía Tây Bắc. Hàng Châu được biết đến như là một trong những thành phố nổi tiếng và thịnh vượng nhất Trung Quốc. Với cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp, cộng thêm sự phát triển của du lịch, những năm gần đây, lượng khách quốc tế đổ về Hàng Châu ngày càng nhiều. Xếp ở vị trí thứ 9, Vũ Hán với GDP 253 tỷ đô la Mỹ. Thành phố Vũ Hán là thủ phủ của tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc. Đây là thành phố lớn nhất ở Hồ Bắc và là thành phố đông dân nhất ở miền Trung Trung Quốc. Thành phố đông dân thứ 9 của quốc gia này là một trong 9 thành phố trung tâm quốc gia của Trung Quốc. Cái tên Vũ Hán đến từ nguồn gốc lịch sử của thành phố, từ sự kết hợp của Vũ Xương, Hán Khẩu và Hán Dương, được gọi chung là Tam thị trấn Vũ Hán. Nó nằm ở phía đông đồng bằng Giang Hán, trên ngã ba sông Dương Tử và phụ lưu lớn nhất của nó, sông Hàn, và được gọi là ngã rẽ 9 tỉnh của Trung Quốc. Thành phố Vũ Hán ngày nay được coi là trung tâm chính trị, kinh tế, tài chính, thương mại, văn hóa và giáo dục của miền Trung Trung Quốc. Đây là một trung tâm giao thông chính với hàng chục tuyến đường sắt, đường bộ và đường cao tốc đi qua thành phố và kết nối với các thành phố lớn khác. Do vai trò chính của nó trong vận tải nội địa, Vũ Hán đôi khi được các nguồn nước ngoài gọi là Chicago của Trung Quốc, con đường vàng của sông Dương Tử và phụ lưu lớn nhất của nó, sông Hán, đi qua khu vực đô thị và chia Vũ Hán thành 3 quận Vũ Xương, Hán Khẩu và Hán Dương. Cầu sông Dương Tử Vũ Hán đi qua sông Dương Tử trong thành phố. Đập Tam Hiệp, nhà máy điện lớn nhất thế giới về công suất lắp đặt, nằm gần đó. Xếp ở vị trí thứ 8, Thành Đô với GDP 278 tỷ đô la Mỹ. Được mệnh danh là trái tim của Tứ Xuyên, thủ phủ Thành Đô nổi tiếng không chỉ là một trong những thành phố thu hút khách du lịch, mà còn là nút giao thương quan trọng của cả nước.
Thành Đô là một thành phố nằm ở phía tây nam của Trung Quốc, trực thuộc tỉnh Tứ Xuyên. Nơi đây có tổng diện tích khoảng 12.300 km². Vào khoảng năm 256 trước Công nguyên, Thành Đô lúc bấy giờ là thủ đô thịnh vượng nhất của tỉnh Tứ Xuyên, nơi được mệnh danh là nhà nước thiên đường. Ngoài ra, Thành Đô còn là thành phố hạnh phúc nhất đất nước tỷ dân trong 12 năm liên tiếp, đồng thời cũng là kinh đô ẩm thực thế giới. Xếp ở vị trí thứ 7, Tô Châu với GDP 308 tỷ đô la. Là một trong những thành phố thịnh vượng nhất của Trung Quốc, Tô Châu trở thành mũi nhọn động lực hướng tới đổi mới của Trung Quốc, nhờ có cảnh quan tuyệt đẹp và một lực lượng lao động năng nổ cho phát triển kinh tế. Tô Châu có bề dày lịch sử lâu đời, trực thuộc tỉnh Giang Tô, phía tây nam Trung Quốc. Vùng đất được mệnh danh là Vân Ni của phương Đông này từng là một trung tâm quan trọng của công nghiệp sản xuất tơ lụa Trung Hoa kể từ thời nhà Tống năm 960 đến 1279. Ngày nay, vị trí đắc địa, chi phí vận hành thấp và một môi trường chính sách thuận lợi đã biến Tô Châu trở thành một trung tâm chiến lược về thương mại, kinh doanh và điểm đến hấp dẫn của đầu tư nước ngoài. Ở thời điểm hiện tại, Tô Châu thu hút được hơn 17.000 doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, đến từ 115 quốc gia và khu vực. Đặc điểm nổi bật của Tô Châu là những khu công nghiệp lớn, nhiều cảng biển và cơ sở hạ tầng sản xuất tân tiến, giúp thành phố nhanh chóng trở thành một đô thị của các doanh nghiệp thành công. Xếp ở vị trí thứ 6, Hồng Kông với GDP là 365 tỷ đô la Mỹ. Kinh tế Hồng Kông là một nền kinh tế tư bản chủ nghĩa, phát triển được xây dựng trên nền kinh tế thị trường, thuế thấp và có ít sự can thiệp kinh tế của chính phủ. Đây là một trung tâm tài chính, thương mại quan trọng và là nơi tập trung nhiều đại bản doanh công ty của khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Nếu tính về GDP bình quân đầu người và tổng sản phẩm nội địa, Hồng Kông là trung tâm đô thị giàu hàng đầu ở Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Năm 2022, trong báo cáo chỉ số Trung tâm Tài chính Toàn cầu, vị thế và sức mạnh của Hồng Kông với tư cách là trung tâm tài chính thế giới một lần nữa được khẳng định, đứng đầu châu Á và thứ 3 thế giới. Hồng Kông cũng được đánh giá là nền kinh tế linh hoạt, có khung pháp lý tiêu chuẩn cao, tỷ lệ tham nhũng thấp, công tác điều hành minh bạch, khung quy định hiệu quả và cởi mở với hoạt động thương mại toàn cầu. Xếp ở vị trí thứ 5, Quảng Châu với GDP 370 tỷ đô la Mỹ. Quảng Châu là thành phố lớn thứ 3 của Trung Quốc, là thủ phủ của tỉnh Quảng Đông và là một trung tâm thương mại thịnh vượng. Vị trí ven sông Châu Giang và ở gần Hồng Kông đã giúp cho Quảng Châu trở thành cảng biển chiến lược trong nhiều thế kỷ. Thành phố Quảng Châu có lịch sử hơn 2.200 năm, là thành phố lớn nhất của tỉnh Quảng Đông ở miền Nam Trung Quốc và là một trong những thành phố lớn nhất, đông dân nhất thế giới, với hơn 15 triệu dân. Cùng với Bắc Kinh, Thượng Hải và Thâm Quyến,
Quảng Châu là một trong những thành phố phát triển bậc nhất ở Trung Quốc. Xếp ở vị trí thứ tư, Trùng Khánh với GDP 386 tỷ đô la Mỹ. Trùng Khánh là một trong những thành phố trực thuộc Trung ương, cũng là trung tâm kinh tế trọng điểm của khu vực phía Tây Nam Trung Quốc. Tên gọi Trùng Khánh có một ý nghĩa khá hay, đó là hạnh phúc nhân đôi cho người dân hai bên bờ sông Trường Giang. Quả thật vậy, Trùng Khánh tập trung rất nhiều nhà máy bề thế, có tầm quan trọng chiến lược với sự phát triển trong tương lai của Trung Quốc. Lọt vào nhiều bảng xếp hạng như một trong những trung tâm sản xuất xe hơi lớn nhất thế giới, nhóm các khu vực phát triển nhanh nhất Trung Quốc, khu vực sản xuất tiêu dùng lớn mạnh. Đô thị trẻ Trùng Khánh ngày càng tiến xa, hiện đại và đồng bộ đứng thứ tư trong top thành phố giàu nhất Trung Quốc. Cũng chính vì mức độ đô thị hóa, nên ngày càng có nhiều các chung cư cao cấp được xây dựng ở các vùng ven đô. Hàng loạt cao ốc chọc trời mọc lên san sát nhau, dọc hai bên bờ sông Trường Giang, để phục vụ nhu cầu của hơn 30 triệu dân Trùng Khánh. Đến nỗi, nếu nhìn từ xa, bạn sẽ thấy Trùng Khánh giống như một Dubai đầy thời thượng chói lóa. Xếp ở vị trí thứ ba, Thâm Quyến với GDP 432 tỷ đô la Mỹ. Thâm Quyến là đặc khu kinh tế đầu tiên của Trung Quốc. Trong vòng 4 thập kỷ, Thâm Quyến đã phát triển thành một siêu đô thị thịnh vượng, với dân số đô thị vượt quá 17 triệu người, thành phố đông dân thứ 6 của Trung Quốc, và vươn lên vị trí như một trung tâm tài chính và thương mại quốc tế sáng tạo. Đây cũng là một trong những khu đô thị phát triển bậc nhất ở Trung Quốc, với mức GDP bình quân đầu người cao, lượng hàng xuất khẩu nước ngoài và các đơn xin cấp bằng sáng chế lớn. Trong quá trình phát triển và đô thị hóa nhanh chóng, trung tâm kinh tế Thâm Quyến đã chuyển từ sản xuất sử dụng nhiều lao động sang các lĩnh vực dựa trên tri thức. Thậm chí, Thâm Quyến đã phát triển thành một trong những trung tâm khoa học, công nghệ và đổi mới đô thị, được công nhận là thung lũng Silicon của Trung Quốc, tạo điều kiện cho sự phát triển toàn cầu của các công ty công nghệ cao như Huawei, Tencent, BID, DJI và ZTE. Công nghệ cao là huyết mạch của nền kinh tế thành phố, chiếm khoảng 60% sản lượng công nghiệp. Xếp ở vị trí thứ hai, Bắc Kinh với GDP khổng lồ 564 tỷ đô la Mỹ. Theo báo cáo công khai, lần đầu tiên GDP của Bắc Kinh vượt quá 3.000 tỷ nhân dân tệ, tức là khoảng 450 tỷ đô la Mỹ, vào năm 2018 và đạt 4.000 tỷ nhân dân tệ, khoảng 564 tỷ đô la Mỹ vào năm 2021. Ngoài ra, GDP bình quân đầu người của thành phố đã vượt 180.000 nhân dân tệ, tức là khoảng 26.000 đô la Mỹ, đứng đầu trong số các tỉnh và thành phố ở Trung Quốc. Kinh tế Bắc Kinh được chia làm 3 khu vực. Khu vực 1, nông lâm ngư nghiệp, đạt khoảng 11,15 tỷ nhân dân tệ, tức là khoảng 1,644 tỷ đô la Mỹ. Khu vực 2, công nghiệp chế tạo xây dựng, đạt khoảng 660,51 tỷ nhân dân tệ, tức là khoảng 97,433 tỷ đô la Mỹ.
và khu vực 3 dịch vụ đạt hơn 400 tỷ đô la Mỹ. Trong số các thành phố nghìn tỷ ở Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu và Thâm Quyến, khu vực dịch vụ của Bắc Kinh luôn dẫn đầu cả nước. Số lượng doanh nghiệp công nghệ cao cấp nhà nước, doanh nghiệp chuyên môn hóa và doanh nghiệp kỳ lân ở Bắc Kinh cũng đứng đầu cả nước. Bắc Kinh cũng sở hữu tứ đại ngân hàng toàn cầu, gồm có Ngân hàng Công thương Trung Quốc, Ngân hàng Trung Quốc, Ngân hàng Xây dựng Trung Quốc, Ngân hàng Nông nghiệp Trung Quốc, những gã khổng lồ Internet như GD, Baidu và Xiaomi, những ông lớn công nghệ như China Film và Huawei. Cuối cùng là vị trí quán quân ngày hôm nay. Thượng Hải với GDP khoảng 602 tỷ đô la Mỹ là thành phố giàu nhất Trung Quốc. Tên gọi thành phố khép từ hai chữ Hán. Thượng có nghĩa là trên, Hải có nghĩa là biển, nghĩa là trên biển. Đây là vị trí đắc địa, nơi sông Hoàng Phố đổ ra biển. Tên Thượng Hải lần đầu tiên được đề cập vào thế kỷ 11, khi nó mới chỉ là một thị trấn nhỏ. Đến nay, thành phố này đã phát triển và mở rộng đến tận sông Dương Tử và biển Hoa Đông. Thượng Hải là thành phố lớn nhất ở Trung Quốc đại lục, một trong 4 đô thị trực thuộc Trung ương. Nơi đó là trung tâm kinh tế, tài chính, thương mại và vận chuyển của Trung Quốc đại lục. Thượng Hải đã tạo ra và phá vỡ nhiều kỷ lục của Hiệp hội Kỷ lục Thế giới và Trung Quốc. Là thành phố trực thuộc Trung ương của Trung Quốc, Thượng Hải cũng là một trong những thành phố lớn nhất thế giới. Bên cạnh đó, thành phố Thượng Hải còn là hải cảng quan trọng và là trung tâm thương mại tài chính ngân hàng sầm uất hiện đại bậc nhất của Trung Quốc. Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với top 10 thành phố giàu có nhất Trung Quốc. Có thể thấy, tuy mấy năm vừa qua Trung Quốc đã phải đối mặt với đại dịch Covid-19, GDP của các thành phố có giảm, nhưng những con số trên vẫn rất ấn tượng, đúng không các bạn? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.